Xin chào tất cả mọi người nhá. Đây là Hiếu đây. Chúc mọi người một ngày mới vui vẻ nhá. Đấy, hôm nay mình sẽ quyết định làm một phi thuyền. Như hôm trước mình đã làm cái xe đạp đi ở dưới ao của mình. Hôm nay mình sẽ quyết định là làm một cái thuyền bằng xốp. Mọi người thấy hôm nay mới mua cổ kính hoành tráng. Bây giờ mình sẽ cắt xốp luôn nhá. Rồi nhá, mọi người nhá. Đây, mình đã cắt xong xốp rồi. Bây giờ mình tiếp theo mình sẽ lấy băng dính những cái miếng xốp này lại với nhau nhá. Ok nhá, đây mọi người nhá. Đây mình đã làm gọi là chiều rộng với chiều dài là nó rộng như thế này, to như này nhá. Chiếc thuyền của mình sẽ khung nó sẽ to như này. Và bây giờ mình sẽ cho những cái miếng xốp này lên trên cho nó dày, cho nó chắc chắn nhá, để nó tải được cái trọng lượng của mình ấy. Bây giờ mình sẽ tiếp tục trồng những lớp tiếp theo lên. Đó, trồng như này.
nha. Mọi người thấy con thuyền còn thiếu cái gì? Đúng rồi đó. Thiếu cái tay chèo. Siêu thuyền, siêu phi thuyền của mình đã xong nhá. Mình sẽ bây giờ mình sẽ chuẩn bị hạ thổ con này. Bây giờ mình sẽ hạ thủy con siêu phi thuyền này nhá. Ok. Ui, như này cho nó ngầu. Làm gì cũng phải ngầu, hiểu không? Đi. Không. Đi đi. Đó.
Lên được không? Chưa tiền mọi người ạ. Thôi. Đấy. Được chưa? Cái này hơi ít xốp nhá. Bây giờ mình cũng xin kết thúc video đây. Nếu mọi người thấy video của mình hay, hãy cho mình một like và chia sẻ với chuông bên cạnh nhá. Nếu ai chưa đăng ký kênh nhớ đăng ký kênh nhá. Bye bye. Chào mọi người.